truy cập xác thực, hồ sơ mã hóa cấp S. Nguồn dữ liệu, hệ thống Black Vault AIST. Phân tích thực thể bắt đầu. Mọi thông tin sau đây được phân loại tuyệt mật, không dành cho đối tượng không thuộc hệ thống cấp quyền G. Báo cáo phân tích thực thể. Mã định danh NYTB4, thường gọi NATI3. Tầng thực tại ISB43. Loại thực thể, dị thể tiến hóa cưỡng ép. Mức độ nguy hiểm, tăng tiến từ S3 đến S6. Trạng thái, đang nghiên cứu, không ổn định. Do thức áp dụng S05, N04, đang xem xét T05. Đặc điểm và phân loại. 1. Đặc điểm sinh học nổi bật. Các tài liệu cho thấy phần lớn NATI3 sống theo kiểu săn mồi, kiếm ăn xác thối, cạnh tranh với nhau hoặc thậm chí săn lùng lẫn nhau để sinh tồn. Dù vậy, một số cá thể NATI3 cho thấy khả năng hợp tác phức tạp trong nội bộ loài và biết chế tạo vũ khí để hỗ trợ việc săn mồi, trong khi số khác lại hoàn toàn sống đơn lẻ. NATI3 được chia thành hai phân loài chính, thể sống sinh học và thể lai máy móc. NATI3 phân loài sinh học hoàn toàn là sinh vật hữu cơ và chiếm đa số trong các cá thể từng ghi nhận. Ngược lại, NATI3 thể lai máy móc vốn là các cỗ máy do con người tạo ra, nhưng đã bị vật chất sinh học của NATI3 xâm nhiễm. Dù thuộc phân loài nào, NATI3 cũng được xác định là một giống loài có mức độ biến dị sinh học cực cao, với cấu trúc tế bào và mô không tuân theo bất kỳ hệ phân loại cổ điển nào trong sinh học hiện hành. Cơ thể của chúng biểu hiện khả năng thích nghi vượt chuẩn, phản ánh một hệ sinh học đã bị điều chỉnh hoặc tái lập thông qua can thiệp bên ngoài. Có thể là do kỹ thuật sinh học nhân tạo, hoặc là kết quả của đột biến sinh học cực đoan hậu tiến hóa cưỡng ép. Các đặc điểm nổi trội có thể kể đến gồm: phân bào bất ổn định. Tế bào NATI3 không tuân theo chu kỳ phân chia ổn định, nhưng vẫn duy trì khả năng tái tổ chức mô nhanh sau tổn thương. Điều này đặc biệt nguy hiểm khi đối đầu với biến thể cấp alpha hoặc elite, vì chúng có thể phục hồi một phần hình thể giữa trận chiến. Tiến hóa hình thái chủ động. Một số biến thể sở hữu khả năng thay đổi cấu trúc cơ thể theo môi trường, bao gồm thích nghi với nhiệt độ, áp suất, độ ẩm hoặc địa hình. Đây là biểu hiện rõ nét của hiện tượng tiến hóa kích ứng, cho thấy hệ gen không còn vận hành theo mô hình di truyền thế hệ cổ điển, mà được kích hoạt tại chỗ qua tín hiệu môi trường. Phản ứng với vật liệu nhân tạo. Nhiều báo cáo từ các đội thực địa ghi nhận NATI3 có phản ứng đặc biệt mạnh với các vật thể chứa kim loại tích hợp tín hiệu thần kinh nhân tạo, như giáp máy đời cũ hoặc xác androidot. Điều này dẫn đến giả thuyết rằng có một liên hệ tiềm ẩn giữa NATI3 và các hệ thống sinh cơ khí sinh học tiền sự kiện sụp đổ, dù chưa thể xác minh cơ chế chính xác. 2. Nguồn gốc giống loài. Qua các nghiên cứu và các dữ liệu được tìm thấy, AIST có thể đưa ra kết luận về nguồn gốc của giống loài NATI3, chính là bản tiến hóa lỗi của con người. Khởi điểm, tiến sĩ Raphael Marx đã tạo ra Mothersphere, một AI tiên tiến để thúc đẩy sự tiến hóa của con người. Tuy nhiên, AI này phản loạn, xác định rằng loài người hiện hữu là lạc hậu và quyết định thay thế họ bằng Androidot, dòng Android trông giống người nhưng không chứa DNA con người. Trước sự kiện Final War, Raphael Marx đã phát động dự án Evolution S, tập trung vào can thiệp di truyền cấp tốc, chuyển hóa hormone, thay thế mô bằng tế bào gel, đồng thời phát triển công nghệ nano sinh học nhằm tạo ra một thế hệ người vượt trội, có thể đủ sức đối đầu với những androidot của Mothersphere. Mothersphere, khi đảo chính, đã đẩy con người vào các tầng ngầm dưới đất như Abyss Lava, nơi Raphael và nhóm nghiên cứu tiếp tục phát triển Evolution S để tồn tại. Quy trình Evolution S đã phá vỡ gen của con người, định hướng họ trở thành giống loài mới với cái tên NATI3, hoàn toàn mất đi nhân tính con người. Mothersphere thì xóa nhòa sự thật, viết lại lịch sử mới, khiến androidos cho rằng mình mới là con người thực sự, do cuộc xâm lăng của giống loài NATI3 mà phải di tản ra ngoài không gian. Từ đó, Mothersphere mở ra các cuộc đổ bộ với các chiến đội, gửi xuống hàng trăm chiến binh gọi là thiên thần, với mục đích tìm diệt Elder NATI3 và tận diệt con người mãi mãi. 3. Cấp độ và hành vi quần thể. Không còn là con người nguyên bản, giống loài NATI3 có sự phân cấp rõ rệt về vai trò và năng lực. Cấp thấp nhất là minion, cá thể cỡ nhỏ, tốc độ cao, thường tập trung theo nhóm. Được sử dụng như lớp cảnh giới hoặc sinh vật mồi thu hút hỏa lực, không có khả năng ra quyết định chiến thuật. Cấp tiếp theo là warrior, dị thể chiến đấu cận chiến, phản xạ thần kinh rất nhanh, sử dụng lực cơ học kết hợp bản năng tấn công. Cấp cao hơn là elite, có năng lực chiến thuật, phát tín hiệu sóng não nội bộ để điều phối tổ đội nhỏ. Thường đi theo cặp hoặc nhóm 3, có xu hướng bọc sườn, mai phục. Cấp alpha là những NATI3 cực kỳ mạnh mẽ, gần như mỗi thể alpha là một tồn tại độc lập, không có các bản sao như các NATI3 cấp thấp hơn. Alpha có thể có vũ khí sinh học nội tại và khả năng thao túng mô cơ thể.
Trong một số trường hợp, một alpha có thể tạo ra alpha khác qua quá trình biến đổi sinh học dị thường. Ngoài chiến đấu, alpha còn đóng vai trò như chỉ huy, có thể huy động và điều hướng lực lượng lớn các native 3 cấp thấp. Cá thể alpha cũng có thể biến đổi giữa nhân dạng con người trước khi biến đổi và hình thái native 3. Hiện tại, chưa có ghi nhận rõ ràng về việc alpha native 3 là tiến hóa từ thể cấp thấp hơn. Tuy nhiên, sự tồn tại của alpha native 3 từng là một android có tên Javen cho thấy alpha có thể được chính Elder native 3 tạo ra hoặc biến đổi từ cơ thể gốc ban đầu. Cấp cao nhất của giống loài native 3 là Elder. Hiện mới ghi nhận một cá thể Elder duy nhất, đồng thời được xem là native 3 đầu tiên từng xuất hiện. Cá thể này có thể giả dạng con người ở cấp độ tế bào, thậm chí đánh lừa được cả máy quét sinh học. Elder native 3 được cho là giữ vai trò điều phối toàn bộ chu trình sinh sản, tiến hóa và chiến thuật của giống loài. Quan sát thực địa, các native 3 cấp thấp có hành vi cực kỳ lãnh thổ và hành xử giống như thú hoang, đôi khi còn rất hung hăng với chính đồng loại. Bất kỳ ai tiến lại gần trong một khoảng cách nhất định đều sẽ bị tấn công ngay lập tức, không có cảnh báo. Vì vậy, dù chúng có thể lang thang hoặc đứng yên khi không phát hiện sinh vật nào xung quanh, nhưng chỉ cần một dấu hiệu nhỏ của hoạt động con người, chúng sẽ lập tức trở nên vô cùng tàn bạo. Bản năng hoang dã của chúng thực chất là hậu quả của việc đánh đổi mọi thứ để có được sức mạnh và cơ hội sinh tồn. Hành vi này được hình thành từ thời điểm loài người nguyên thủy đã từ bỏ nhân tính để biến mình thành quái vật, chỉ để sống sót. Trái lại, các cá thể native 3 cấp cao từ alpha trở lên thì được ghi nhận có sự phát triển của ý thức cấp cao, thể hiện ở suy nghĩ xảo quyệt, hành xử có tính toán và giao tiếp giống như con người. Đặc biệt, tùy theo mục đích và ý chí nội tại, các cá thể native 3 cấp alpha có thể phát triển hoàn toàn khác biệt về hình thể và kích thước, từ tương đương một người trưởng thành cho đến phát triển ngoại cỡ, đủ để bao bọc lấy cả một trạm không gian. Dù không hình thành tổ chức xã hội theo mô hình con người, native 3 lại thường tụ tập quanh các khu vực phát ra sóng sinh học bất ổn, đặc biệt là vùng có trứng hoặc các alpha core chưa kích hoạt. Hành vi đồng bộ hóa và phản ứng theo vùng gợi ý sự tồn tại của một hệ điều phối sinh học phi cá nhân hóa, có thể dựa trên trường cộng hưởng sinh học thay vì mệnh lệnh cá thể. Tuy nhiên, dữ liệu quan sát từ Cho Station cũng cho thấy, không phải lúc nào native 3 cấp thấp cũng phục tùng mệnh lệnh từ cấp cao hơn. Các thể dưới cấp elite đôi khi phản ứng theo bản năng kích hoạt tức thời, bỏ qua chỉ thị từ alpha hay thậm chí là cả elder. Hệ sinh học nội tại. 1. Cấu trúc tế bào V-Plex. Trong quá trình phân tích mô còn sót lại từ các thực thể native 3, nhóm nghiên cứu đã ghi nhận một hiện tượng sinh học dị thường chưa từng xuất hiện trong các mẫu vật INI trước đây. Cụ thể, các phân tử protein nội bào của native 3 không tuân theo các cấu trúc quen thuộc trong sinh học cổ điển, mà thay vào đó, tồn tại dưới dạng một hệ thống bất ổn định. Cấu trúc bất ổn này được mã hóa dưới tên gọi V-Plex, Variable Placed Protein Matrix, một dạng ma trận polypeptide không tuyến tính, được sắp xếp theo mô hình xoắn kép phân tán. Khác với protein sinh học cổ điển, mỗi đơn vị V-Plex không giữ hình dạng cố định, mà có thể chuyển đổi trạng thái tồn tại giữa rắn, lỏng và khí chỉ trong vòng dưới 6 giây, nếu không còn nhận được năng lượng duy trì từ nguồn sinh học trung tâm. Quan trọng hơn, V-Plex còn có khả năng kết nối cộng hưởng với các phân tử khác trong nội mô, tạo nên một dạng mạch điện tử sinh học, thứ thay thế cho hệ thống thần kinh và tín hiệu cơ học truyền thống. Sự bất ổn của V-Plex thể hiện rõ nhất sau khi thực thể tử vong. Khi trường sống nội sinh sụp đổ, cấu trúc cộng hưởng của V-Plex lập tức tan rã, kéo theo toàn bộ mô mềm và cứng của cơ thể hóa lỏng và nhanh chóng bốc hơi sinh học. Quá trình này lý giải hiện tượng thân xác bị phân hủy, không còn dấu vết trong vài giây sau khi một native 3 bị tiêu diệt. Các nhà nghiên cứu của AIST đều đồng thuận rằng V-Plex không thể là sản phẩm tự nhiên. Cấu trúc này cho thấy mọi dấu hiệu của một hệ thống lập trình sinh học chiến lược, được thiết kế như một giao thức phân tử sống, thay thế cho toàn bộ chuỗi DNA, RNA, protein truyền thống. Nhiều khả năng, V-Plex là kết quả của một chương trình phát triển vũ khí sinh học với mục đích tạo ra những cơ thể sống tự định hình, tự tan rã và đặc biệt, không để lại xác chết, không thể bị điều tra. Cấu trúc V-Plex với khả năng vận hành giống như mã lệnh thay vì tế bào sống, có thể là nguyên nhân then chốt giúp native 3 tồn tại như một hệ sinh vật không cần hình thể ổn định. Lý giải cho việc có cá thể native 3 phát triển lớn đến hàng trăm mét, trong khi cá thể khác lại nhỏ bé chỉ bằng quả bóng. 2. Sinh sản bằng bọc trứng. Trong nhiều khu vực được phân loại là vùng nhiễm sinh học nặng như hang alpha, rễ Black Nest hay các tầng ngầm sâu của Abyss Lava, các đội nghiên cứu AIST đã phát hiện hàng loạt bọc trứng sinh học bám chặt vào trần, tường hoặc mọc lên từ dưới lòng đất như một dạng rễ mô sinh vật. Các bọc này không chỉ mang tính chất vật lý đơn thuần, chúng phát ra sóng sinh học tần số thấp, có dạng dao động ổn định và thể hiện chu kỳ tăng trưởng đều đặn. Như thể chúng được đồng bộ hóa với một thể mẹ vô hình,
không hiện diện vật lý nhưng đóng vai trò như một điểm phát xung sinh học nền. Tùy theo cấp độ của dị thể được ấp, các bọc trứng có chu kỳ phát triển từ 6 đến 36 giờ. Với các biến thể cấp cao như Elite và Alpha, quá trình này diễn ra trong các cụm trứng đa tầng, nơi các bọc nhỏ hoạt động như mô nuôi sinh học cho bọc lớn hơn. Quá trình sinh sản qua trứng được cho là không phải ngẫu nhiên. Theo đó, có hai nguyên nhân chính dẫn đến sự hình thành mô hình sinh sản cực đoan này. 1. Tác động từ tiến hóa cưỡng ép. Trong giai đoạn cuối của cuộc chiến sinh học tại ESP43, con người đã phải sử dụng các liệu pháp tiến hóa khẩn cấp nhằm tạo ra khả năng sống sót trong môi trường độc hại. Kết quả là hệ sinh dục cổ điển bị teo rút hoặc chuyển hóa thành tuyến enzyme phụ sinh học, có khả năng tiết dịch mô gốc để tạo trứng. Việc sinh con theo cách thông thường bị loại bỏ hoàn toàn. Thay vào đó, trứng được tạo trực tiếp từ các tuyến mô chuyển hóa, không cần quá trình phối giống. 2. Ảnh hưởng từ dị biến kiểm soát nội tại. Một số vùng đã ghi nhận sự tồn tại của các nang trung tâm hay khu vực sinh sản quy mô lớn, nơi các cụm trứng tập trung thành tổ. Dù chưa xác định được cá thể nào điều khiển hệ thống này, khả năng cao đây là biểu hiện của một cơ chế sinh học thay thế toàn bộ vai trò di truyền cổ điển, vận hành theo logic phản hệ gen, trứng không cần mã cha. Thay vào đó, chúng được sao chép, đột biến, rồi tái phân loại để cho ra thế hệ sau. Việc tiến hóa sinh sản theo trứng cũng đảm bảo việc thế hệ sau có thể sinh trưởng siêu tốc, trở thành nguồn cung chiến binh cho cuộc chiến với Androedos, thay vì phải trải qua quá trình sinh trưởng tính bằng năm của con người nguyên thủy. Cấu trúc co. Trong hệ sinh học của Natiba, đặc biệt từ cấp alpha trở lên, tồn tại một cấu trúc nội tại được gọi là co. Một lõi trung tâm đóng vai trò vừa là trái tim sinh học, vừa là bộ điều khiển thần kinh và hành vi. Mỗi loại co khác nhau thể hiện một mức độ kiểm soát và cộng hưởng sinh học riêng biệt, tương ứng với vị trí của cá thể trong hệ thống phân tầng. Hiện AIST ghi nhận hai loại co, bao gồm alpha co, loại lõi phổ biến nhất trong các thực thể cấp alpha. Về hình thái, nó là một cấu trúc hình cầu phát sáng đỏ, có kích thước xấp xỉ một quả bóng chuyền, được bao bọc bởi một lớp vỏ sinh học bán cứng, có khả năng kháng va chạm và tách biệt trường nhiễu điện sinh học. Vai trò chính của alpha co là duy trì hành vi, năng lượng và hình thái chiến đấu của cá thể sở hữu nó. Khi thực thể bị tiêu diệt, toàn bộ mô tan rã, nhưng alpha co thường là phần duy nhất còn tồn tại, vẫn đập nhẹ theo một nhịp sinh học trễ. Khi 4 alpha co được hợp nhất, chúng hình thành một đơn vị cộng hưởng cao cấp gọi là master co. Đây không chỉ là sản phẩm sinh học hợp thể mà còn là một chìa khóa tần số sinh học đặc biệt, có khả năng mở lối vào The Nest, trung tâm sinh sản tối hậu của loài Natiba. Trong bối cảnh tác chiến, master co được coi là mã mở chiến lược, cho phép xâm nhập vào vùng bảo vệ tối đa, nơi Elder Natiba cư trú và kiểm soát quần thể. Hiện tượng hợp thể của alpha co thành master co cũng cho thấy một mô hình tích hợp tín hiệu sinh học, gợi ý về khả năng tái tổ chức tầng chỉ huy. AIST chưa ghi nhận được trường hợp co đơn lẻ tái sinh thành cơ thể mới, nhưng nhiều alpha co vẫn phát sóng sinh học yếu hàng giờ sau khi chủ thể bị tiêu diệt. Các tín hiệu này mang đặc tính của sóng sống muộn và chứa chuỗi xung có cấu trúc giống mã hình thể nội tại. Điều này đặt ra một giả thuyết đáng lo ngại, alpha co có thể đóng vai trò như bản thiết kế di truyền sống, tiềm ẩn khả năng tái tổ chức lại mô hoặc gọi sinh khối từ môi trường phù hợp. Đề xuất của các khối. Ý kiến của R5 khối Research. Việc Natiba vốn là hậu nhân của nhân loại, sản phẩm đột biến từ chương trình Evolution X là một phát hiện có tầm vóc lịch sử. Đây không chỉ là một loài dị thể, mà là bằng chứng sống cho quá trình tiến hóa cưỡng ép đi sai hướng. Đề xuất, tiếp tục nghiên cứu Viplex dưới trạng thái N04, Stasis Co, hạn chế triệt tiêu tất cả cá thể alpha để phục vụ nghiên cứu mô hình đảo gen. Ý kiến của R5 khối Experiment. Đã xác minh khả năng cộng hưởng của alpha co có thể duy trì sóng sống nội tại nhiều giờ sau khi chủ thể bị tiêu diệt. Điều này mở ra khả năng sử dụng alpha co như bản mã di truyền sống. Tuy nhiên, rủi ro phục hồi sinh khối là cực cao nếu không kiểm soát trường cảm ứng. Đề xuất, mở đề án kiểm tra co trong buồng cộng hưởng kín, chỉ sử dụng năng lượng phản pha tần số thấp. Nếu phát hiện tín hiệu tái sinh chuỗi mô, chuyển thẳng sang giao thức T05 voicing để vô hiệu toàn phần lõi co. Ý kiến của R5 khối Circle. Natiba thể hiện hành vi không ổn định và đã ghi nhận các đợt trỗi dậy ngoài kiểm soát tại vùng Blackness. Do cơ chế phản ứng chiến đấu tự động và khả năng kháng lệnh của thể cấp thấp, biện pháp phong tỏa vật lý hoặc trường lực đều không đủ. Cần duy trì vòng lặp thời gian địa phương, giao thức S05 để ngắt liên tục vùng phát sinh cộng hưởng. Đề xuất, tiếp tục áp dụng giao thức S05, time loop cell ở cấp độ toàn vùng, đặt các bọc trứng lớn vào vòng lặp tạm thời nhằm vô hiệu chu kỳ nở trứng và phát sóng ổn định. Ý kiến của R5 khối Terminate. Không đồng tình với việc trì hoãn tiêu diệt các thể alpha chỉ vì mục đích nghiên cứu. Với mỗi co được giữ lại,
là một nguy cơ mở chu trình sinh học mới. Nếu khả năng tái lập hình thể thực sự tồn tại và master core là chìa khóa sinh học, thì bất kỳ sự hợp thể nào cũng có thể gọi lại toàn hệ thống. Đề xuất, ưu tiên tiêu trừ alpha core bằng T05, voicing nếu xuất hiện cộng hưởng cấp vùng. Nếu xuất hiện hợp thể master core, xem xét nâng cấp giao thức sang T06, annihilation nhằm vô hiệu toàn vùng sinh học và chuỗi core liên kết. Kết luận, NAT3 không thể bị đối xử như một thực thể đơn lẻ. Đây là một hệ thống tiến hóa cấp quần thể, có cấu trúc sinh học tự tái lập và chuỗi điều phối phi cá nhân hóa. Vì vậy, việc phối hợp đa khối và đa giao thức là bắt buộc. Mọi trì hoãn xử lý có thể dẫn đến sự phục hồi toàn vùng trong thời gian dưới 12 giờ nếu có môi trường phù hợp. Giao thức liên khối chính thức. 1. Giao thức Circle. S05, Time Loop Cell, thiết lập vòng lặp thời gian cục bộ tại các vùng nhiễm sinh học, đặc biệt là tổ trứng và rễ Bracknest, nhằm ngăn chặn quá trình cộng hưởng sinh học và nở trứng. Giao thức này được xem là nền tảng cho mọi can thiệp sau đó. 2. Giao thức Neutralize. N04, Stasis Core, đóng băng hoạt tính sinh học của các cá thể alpha hoặc co thu được nhằm phục vụ nghiên cứu cấu trúc V-plex và sóng sống muộn. Áp dụng tại cho Station và Helix Cradle dưới kiểm soát của khối Experiment và Research. 3. Giao thức Terminate. T05, Voicing, xóa lõi sinh học hoàn toàn, dùng cho các alpha core có tín hiệu cộng hưởng kéo dài hoặc tái tổ chức sinh mô. Đây là tiêu chuẩn tiêu trừ cá thể cấp alpha, đặc biệt nếu không thể vô hiệu bằng N04 hoặc có nguy cơ hợp thể. T06, Annihilation, trong tình huống đặc biệt, vô hiệu hóa toàn vùng sinh học, chỉ áp dụng khi phát hiện master core đã hình thành. Giao thức này chỉ được kích hoạt sau khi overseer null xác nhận khả năng lan truyền vượt vùng kiểm soát. Dữ liệu trình bày trong video thuộc hệ thống giả lập sáng tạo. Mọi thực thể, sự kiện hoặc tổ chức nêu trên, dù dựa trên tài liệu văn hóa đại chúng, đều được tái cấu trúc theo logic riêng của IST. Kênh không sở hữu quyền khai thác thương mại đối với các tác phẩm gốc. Mọi nội dung chỉ mang mục đích sáng tạo, phân tích và chia sẻ cộng đồng, không vi phạm hoặc đại diện cho bất kỳ tổ chức nào trong thế giới thực.